Có thể nói là cậu ấm nhà giàu ngốc nghếch và bốc đồng. Hệ thống cầm bộ đàm và thẻ đen của tôi chỉ vào nữ phụ khổ tình đang ướt như chuột lột vì mưa lớn. Nam nữ chính đã ở bên nhau rồi, chỉ còn lại nữ phụ yêu nam chính mà không được đáp lại. Yêu đơn phương, không ai đói hoài. Nhiệm vụ của cậu là dùng tiền giúp cô ta vực dậy, cứu rỗi cuộc đời tăm tối của cô ta. Tôi biết sau khi nữ phụ giàu có thành đạt sẽ hận tôi. Hận tôi đã dùng tiền sỉ nhục cô ta khi cô ta khó khăn, và sẽ trả thù tôi bằng mọi cách. Đến khi tôi chết, cô ta mới hối hận quay về, thừa nhận đã yêu tôi từ lâu. Ngày ngày cô ta suy sụp, quỳ gối trước mộ tôi, đêm đêm khóc lóc để bày tỏ nỗi đau buồn. Nghe xong câu chuyện ngược đời này, tôi xúc động rớt nước mắt. Nhanh chóng giật lấy thẻ đen, nhấn ga phóng vọt qua nữ phụ đang ngủ rũ bên đường, hất văng cả vũng nước mưa lên người cô ta, rồi thẳng tiến đến trung tâm thương mại gần đó, quay thẻ mua 13 thùng mao đài và 8 thùng tinh chất dưỡng da. Tôi đã nghèo khổ suốt 24 năm, bỗng nhiên giàu có như cây khô gặp mùa xuân. Tôi còn cần chiếc thẻ đen này để cứu rỗi cuộc đời hơn cả nữ phụ. Tôi lau mồ hôi tay ướt đẫm. Cuộc đời hoang đường này sẽ vơ vét hết chiến lợi phẩm. Hệ thống lo lắng kêu loạn lên. Cậu đến thế giới này là để cứu rỗi nữ phụ. Nếu không hoàn thành nhiệm vụ sẽ bị trừng phạt. Tôi nhanh nhẹn nằm xuống dưới bánh xe. Chẳng phải là tôi chết sao? Đừng lề mề nữa, cậu mau điều khiển chiếc xe. Cứ cán qua người tôi đi. Hệ thống dù sao cũng rất hùng hồn, còn đáng sợ hơn cả cái chết. Nếu không hoàn thành nhiệm vụ, cậu sẽ mãi mãi ở lại thế giới này. Không khí có một khoảnh khắc im lặng. Tôi nhanh chóng bỏ ra khỏi gầm xe. Giọng nói run rẩy vì kích động. Ý của cậu là phần thưởng cho việc tôi không làm nhiệm vụ là mãi mãi được làm cậu ấm. Con trai tỷ phú, mỗi ngày mở mắt ra là có tiền tiêu không hết. Tất cả các cửa hàng xa xỉ đều là khách VIP tôn quý nhất. Muốn mua bao nhiêu xe cũng được, đúng không? Hệ thống im lặng, rồi lại dịu giọng khuyên nhủ. Nghĩ đến cha mẹ cậu đi. Nếu cậu không quay về, họ sẽ sống thế nào đây? Cái này cậu cứ yên tâm. Van ga tôi tự tay vặn, bắt lửa tôi tự tay bấm. Đã khỏi ghém đưa cả nhà đi rồi. Trước khi xuyên thư, họ còn định bán tôi để trả nợ cờ bạc, bán vào chỗ làm việc đen không công. Tôi đã cãi nhau một trận với cả nhà. Cuối cùng vận van ga kéo cả nhà cùng chết. Hệ thống cố gắng giãy giụa lần cuối. Trước khi xuyên thư, cậu tên gì? Lâm Hiên, tôi đắc ý dạt dào. Kéo theo đấy áp chiến lợi phẩm về nhà. Trên đường trở về, tôi lại gặp nữ phụ khổ tình Liễu Như Yên đang lo lắng và bất lực. Cô ta đứng dưới mái hiên, bộ dạng thảm hại, tay cầm điện thoại, liên tục gọi điện thoại một cách tuyệt vọng. Tôi nhìn màn hình điện thoại im lặng của cô ta. Lần cuối cùng màn hình dừng lại ở giao diện chat, với một tin nhắn chuyển khoản đã nhận và một đoạn tin nhắn. Xin đừng lần nào cũng dùng tiền để trà đạp. Sỉ nhục lòng tự trọng của tôi. Anh làm như vậy chỉ khiến tôi cảm thấy vô cùng ghê tởm. Tôi chưa bao giờ cảm thấy bị người khác dùng tiền ném vào mặt là một sự sỉ nhục. Trước khi xuyên thư, tôi đã thi đậu đại học, nhưng cha mẹ thiên vị đã chỉ thẳng vào mặt tôi mà mắng té tát. Mày học hành gì chứ? Học lực cũng chẳng ra gì. Mau chóng đi vào nhà máy ở thị trấn Vạn Ốc Vích kiếm tiền phụ giúp gia đình đi. Như vậy cũng coi như chúng ta không nuôi mày phí công. Tôi kéo vali cũ kỹ, bỏ lại sau lưng hai khuôn mặt dữ tợn kia. Một mình bước lên chuyến tàu đến trường đại học, vay tiền sinh viên đóng học phí. Trong người không một xu dính túi. May mắn là trong ký túc xá ở cùng một cậu ấm tính tình nóng này. Tôi trở thành người sai vặt của cậu ta. Hàng ngày léo đéo giúp cậu ta xách nước mua cơm. Thậm chí quần áo cậu ta không cần vứt cho tôi đều vui vẻ chấp nhận. Tất cả mọi người đều chỉ trích tôi không có chút khí phách nào, giống như một con chó săn, vì tiền mà đến cả tôn nghiêm cũng vứt bỏ. Nhưng tôi biết rõ, mua một lần cơm có thể kiếm được 100 tệ tiền chạy vặt. Xuống lào lấy đồ chuyển phát nhanh hoặc xách nước ít nhất cũng được 50 tệ. Quần áo cậu ta vứt cho tôi đều là hàng hiệu đã lỗi mốt. Cảm giác mềm mại và vừa vặn khi mặc lên người, không thể so sánh với những bộ đồ cũ kỹ sờn rách trong tủ quần áo của tôi. Một người không có tiền ăn cơm, khi nhận được bát cháo trắng người khác đưa cho, phản ứng đầu tiên là cảm kích và ăn ngấu nghiến, chứ không phải là nhìn chằm chằm vào vài hạt sạn trong bát, mà lớn tiếng kêu la bàn không sạch. Có cậu ta, 4 năm đại học của tôi, thậm chí còn tiết kiệm được mấy vạn tệ. Nhưng Liễu Như Yên thì khác. Mỗi lần chuyển khoản, cô ta đều im lặng nhanh chóng nhận lấy.
rồi lại lớn tiếng than thở về nỗi ấm ức của mình, cố gắng duy trì lòng tự trọng đang lung lay. Cô ta vừa không nỡ rời xa tiền, lại vừa muốn người khác quỳ xuống dâng tiền cho cô ta. Tôi lái xe trở về biệt thự. Khó khăn là mới xách được mấy cái túi vào nhà. Một đống hộp quà xa xỉ kín đáo nằm ngay giữa phòng khách, chiếm gần hết một nửa diện tích. Lại gần còn có thể ngửi thấy mùi. Bao đài thoang thoảng hương thơm nhẹ nhàng của da thuộc. Mùi của tiền bạc. Thật khiến người ta vui vẻ. Hệ thống thấy tôi đắm chìm trong đó không thể dứt ra. Không nhịn được mà gào lên. Cậu làm ơn thương xót con gái tôi đi. Cứu rỗi cô ta đi. Cô ta vì yêu mà không được đáp lại. Đến mức bị trầm cảm rồi. Tôi nghèo khổ 24 năm trời. Bệnh trầm cảm của tôi còn nặng hơn cô ta. Cậu còn dám lải nhải thêm một câu nữa, tối nay mật khẩu wifi của tôi sẽ đổi thành 2 chữ ngu xuẩn đấy. Hệ thống của Quyết im lặng. Bà Vú Lưu từ phòng bếp ló đầu ra, nhìn về phía sau tôi. Không thấy bóng dáng Liễu Như Yên đâu. Vẻ mặt bà có chút không muốn mở lời, mang theo vài phần oán trách. Lâm tiên sinh, không phải cậu lái xe đi đón Liễu tiểu thư sao? Mưa lớn như vậy, sao cậu lại về một mình? Vậy Liễu tiểu thư thì sao? Tôi ngước đôi mắt lạnh lùng nhìn bà ta. Một bà vú mà dám tỏ thái độ với cậu ấm nhà giàu, chỉ vì nguyên chủ là một kẻ liếm láp nữ phụ. Một khuôn mặt xinh đẹp có chút nhàn sắc, chỉ cần đứng trong bóng cây cũng có thể khiến tôi mê mẩn thần hồn điên đảo. Nhưng sau khi tốt nghiệp bước vào xã hội, không có bối cảnh, cô ta khắp nơi vấp ngã. Mà nam chính cô ta thầm mến lại đang mặn nồng với nữ chính, càng khiến cô ta chán nản thất vọng. Tôi đưa người về biệt thự, dọn dẹp phòng khách tốt nhất trên tầng 2 cho cô ta ở. Trong năm đó, cô ta đối xử rất hòa nhã và dịu dàng với mọi người trong biệt thự. Bà Vú Lưu từng làm vỡ một bộ đồ sứ đắt tiền. Tôi đề nghị trừ vào lương của bà ấy. Liễu Như Yên đứng bên cạnh thản nhiên nói, tha người thì nên tha cho chót. Chẳng qua chỉ là mấy cái bát sứ. Cậu có cần phải ép người quá đáng như vậy không? Đến bao giờ cậu mới bỏ được cái thói dùng tiền sỉ nhục người khác này? Câu nói này đã đóng đinh tôi vào cột nhục nhã. Cứ như thể tôi thật sự là một cậu chủ độc ác không thể tha thứ. Cô ta dành sự dịu dàng cho người khác, chỉ còn lại sự xa cách lạnh lùng với tôi. Thật nực cười. Bảo tôi cứu rỗi một người phụ nữ chỉ vấp ngã trên con đường tình yêu. So với cô ta, người tôi nên cứu rỗi hơn là chính bản thân mình, đầy dẫy vết thương. Không phải sao, Liễu tiểu thư? Tôi cười lạnh một tiếng. Trong nhà từ bao giờ lại có thêm tiểu thư vậy? Tiền lương hiện tại của cô là ai trả? Chẳng lẽ cô không rõ sao? Vẻ mặt bà Vú Lưu cứng đờ, vừa định mở miệng nói gì đó, cửa biệt thự mở ra. Liễu Như Yên ướt sũng nước mưa, còn dẫn theo một cậu con trai yếu đuối, xanh xao. Cô ta vậy mà lại dẫn nam chính về biệt thự của tôi. Hệ thống nhiệt tình giải thích cho tôi, nam nữ chính cãi nhau rồi. Nữ phụ si tình cho rằng cơ hội của mình đã đến, cho nên mới vội vã đưa người về. Thời còn ở trường, tình yêu của nam nữ chính rất oanh oanh liệt liệt. Bị người khác trêu chọc là tổng tài bá đạo lãng mạn nhất, và cô bé lọ lem nhà nghèo. Bước vào xã hội, kịch bản biến thành chàng trai nghèo muốn trèo cao, và cô nàng tài phiệt cần một người môn đăng hộ đối bao dung. Tình yêu của họ không chịu nổi bất kỳ sóng gió nào. Người ở tầng lớp trên không thể cúi mình nhường nhịn, người ở tầng lớp dưới lại muốn địa vị ngang bằng. Sau một trận cãi vã, nam chính tức giận quay đầu tìm đến nữ phụ dự phòng. Liễu Như Yên mừng rỡ ra mặt, cho rằng tình cảm si mê của mình cuối cùng cũng được thấy ánh mặt trời. Cô ta vội vã lao ra ngoài trời mưa lớn, muốn đưa nam chính về nhà. Liễu Như Yên cau mày nhìn tôi. Lâm Hiên, sao anh không nghe điện thoại? Anh có biết tôi đã đợi anh dưới mưa cả nửa ngày không? Bà Vú Lưu lo lắng đầy mặt, nhanh chóng đưa 2 chiếc khăn khô tới, vừa lau vừa khó chịu trách móc. Đúng vậy, Lâm tiên sinh, sao cậu lại về một mình thế này? Còn mua nhiều đồ linh tinh như vậy nữa. Liễu Như Yên nhìn thấy những túi lớn túi nhỏ vứt bừa bộn khắp nơi, vẻ mặt u ám khó coi. Lâm Hiên, anh đừng lúc nào cũng giở cái thói cậu ấm ra. Có tiền thì giỏi lắm chắc. Anh phung phí tiền như vậy cho ai xem hả? Sao anh không chịu sửa cái thói hư tật xấu này đi? Mỗi lần tôi tiêu tiền, Liễu Như Yên đều lạnh lùng trách móc vài câu, cứ như thể tôi đang tiêu tiền trong tài khoản của cô ta vậy. Mày mơ, tôi cau mày nhìn cô ta. Tôi tiêu tiền của tôi thì có liên quan gì đến cô? Hay là cô ở đây lâu quá rồi, chiếm đoạt hết của người khác? Thật sự coi tất cả mọi thứ của người khác thành của mình rồi sao? Liễu Như Yên đột nhiên tái mặt. Câu nói này vô cùng cay nghiệt.
bẻ gãy lòng tự trọng vốn đã mỏng manh của cô ta, ném xuống đất dẫm đạp. Lòng tự trọng của cô ta vừa nhạy cảm vừa yếu đuối, vừa cần phải cẩn thận che chở, lại vừa cần rất nhiều tiền bạc để tưới tắm. Bà Vú Lưu muốn mở miệng giúp Liễu Như Yên giải vây. Tôi khoát tay cắt ngang lời bà ấy. Bà bị đuổi việc rồi. Bây giờ lập tức thu dọn đồ đạc rồi cút đi. Ngoài ra, tiền bộ đồ sứ bà làm vỡ sẽ trừ vào lương tháng này của bà. Bà Vú Lưu kinh ngạc tột độ. Lâm tiên sinh, cậu dựa vào đâu mà đuổi việc tôi? Tôi rõ ràng không làm gì sai mà. Liễu Như Yên xoa xoa thái dương, bày tỏ sự bất mãn với tôi. Lâm Hiên, anh chưa từng nghèo khổ, cho nên anh không biết. Cái bộ dạng dùng tiền ép người của anh thật sự rất xấu xí. Cô ta nói sai rồi. Tôi từng nghèo, nghèo đến mức không có một bữa cơm no. Nghèo đến mức phải lục lọi thùng rác tìm thức ăn, nhặt những chiếc bánh bao không người khác vứt đi rồi nhét mạnh vào miệng. Khó khăn là mới học xong cấp 3. Nhưng tôi biết, người nghèo không phải như cô ta. Sau khi nhận tiền của người khác, quay đầu lại vong ơn bội nghĩa, mắng chửi người ta một trận. Được thôi, bà Lưu có thể ở lại. Sau này tiền lương sẽ do Liễu tiểu thư trả. Những lời còn lại của Liễu Như Yên đều nghẹn lại trong cổ họng. Cô ta không nỡ bỏ tiền ra trả. Cho dù tôi đã chuyển cho cô ta nhiều tiền như vậy, cô ta chỉ dùng để tặng quà cho nam chính. Đến tôi cũng không nhận được một chút, gọi là tấm lòng. Khi bà Vú Lưu bị quản gia kéo đi, vẫn còn khóc lóc nói mình sai rồi. Đường Tam đứng phía sau ngưỡng mộ liếc nhìn. Đống đồ xa xỉ chất đầy đất. Sau đó lại lo lắng bất an nhìn Liễu Như Yên. Lâm Hiên ghen tị vì cô đã đưa tôi về đây. Hay là tôi nên rời đi thì hơn. Con gái dẫn tình nhân về nhà tôi, vậy mà còn muốn tôi dọn ra ngoài ở sao? Cô ta lướt qua tôi, muốn dẫn Đường Tam lên lầu 2. Đợi đã. Liễu Như Yên mất kiên nhẫn, quay đầu lại. Lâm Hiên, tôi khuyên anh nên biết điểm dừng. Tôi không có thời gian lãng phí tranh cãi với anh đâu. Người tôi thích trong lòng luôn là Đường Tam. Tôi trước giờ chỉ coi anh như anh trai thôi. Hệ thống chen ngang một câu thực tế. Hay là cậu cứ coi cô ta như em gái ruột mà đối xử. Giúp đỡ cô ta một chút đi. Như vậy tôi cũng dễ hoàn thành nhiệm vụ hơn. Mem ơn, đúng rồi, em gái ruột của cậu bình thường hay nói với cậu câu gì nhất? Tôi bắt chước giọng điệu của nó mà nói. Anh trai người ta đều ra ngoài làm việc kiếm tiền cho em gái tiêu. Dựa vào đâu mà anh không đồng ý? Anh không cho em tiền, sau này em lấy đâu ra tiền mua nhà mua xe? Xem hôm nay tao không đánh chết mày. Hai mắt tôi đỏ ngầu. Khuôn mặt Liễu Như Yên dần trùng khớp với khuôn mặt em gái tôi. Hận một người là hận cả gia tộc. Tôi vừa lấy cái bình hoa bên cạnh, ném mạnh về phía cô ta. Cùng với tiếng thét chói tai của Đường Tam, bình hoa vỡ tan thành từng mảnh trên mặt đất. Liễu Như Yên đầu tiên bị dọa cho lùi lại một bước. Sau khi phản ứng lại liền lập tức che chắn Đường Tam ở phía sau. Anh phát điên cái gì vậy? Mau chóng xin lỗi Đường Tam đi. Nếu không tối nay tôi sẽ dọn ra khỏi biệt thự của anh. Tôi cười ha hả sảng khoái, chỉ tay về phía cửa biệt thự đang mở to. Vậy cô mau cút đi. Sau đó nhớ trả lại tiền thuê nhà 1 năm, cũng như tất cả số tiền tôi đã chuyển cho cô. Ngoài trời mưa to như chút nước. Khuôn mặt Liễu Như Yên lúc ẩn lúc hiện trong tiếng sấm chớp. Hai tay cô ta nắm chặt thành quyền, vẻ hận thù trên mặt không hề che giấu. Cô ta hận tôi điều gì? Hận tôi cho cô ta tiền sao? Một lúc sau, tôi nghe thấy Liễu Như Yên nghiến răng nghiến lợi nói. Lâm Hiên, hôm nay tôi bước ra khỏi cánh cửa này, tuyệt đối sẽ không bao giờ quay lại. Chiêu trò muốn bắt thì phải thả này đối với tôi chưa bao giờ có tác dụng. Một kẻ ký sinh như cô, tôi còn mong cô quay lại sao? Vẻ mặt cô ta trở nên trắng bệch. Trước đây, tôi chưa bao giờ nói với cô ta những lời nặng nề như vậy. Đường Tam không nhịn được mà bênh vực. Lâm Hiên, sao anh có thể dựa vào việc có tiền mà sỉ nhục người khác như vậy? Liễu Như Yên nhất định sẽ thành công. Cô ấy không thua kém bất kỳ ai. Liễu Như Yên đương nhiên sẽ thành công. Trong chuyện, tôi đã dùng hết các mối quan hệ của mình để giúp cô ta thu xếp mọi việc. Nhưng bây giờ không có sự giúp đỡ của tôi, mà Đường Tam một lòng muốn làm con rể nhà giàu, vẫn cam tâm tình nguyện ở lại bên cạnh kẻ dự phòng này. Liễu Như Yên nắm tay Đường Tam rời khỏi biệt thự, bước chân chậm chạp, cứ như đang đợi ai đó hạ mình mở lời níu kéo. Cho đến khi hai người đứng bên ngoài biệt thự, cánh cổng sắt phía sau dầm một tiếng đóng lại. Liễu Như Yên vẫn chìm đắm trong suy nghĩ tôi sẽ hối hận. Vẻ mặt lộ ra vẻ kinh ngạc và bối rối, đứng ngoài cửa không biết làm gì.
Hệ thống cẩn thận dò xét thử thương lượng với tôi. Hay là cậu đi mời bác sĩ tâm lý đến xem thử đi. So với nữ phụ si tình, bây giờ cậu giống một kẻ biến thái âm u hơn. Bác sĩ tâm lý ngồi đối diện tôi. Lâm tiên sinh, cậu cảm thấy điều gì khiến cậu không thể kiểm soát được cảm xúc nhất? Tôi mặt không biểu cảm phun ra một chữ, nghèo. Một thùng tiền vàng óng ánh bên cạnh tôi làm lóa mắt anh ta. Bác sĩ tâm lý há hốc mồm. Cố gắng hỏi, trong cuộc sống cậu có mắc chứng rối loạn ám ảnh cưỡng chế nào không? Đôi khi tôi cảm thấy mình giống như một con chuột hamster. Điên cuồng nhét thức ăn vào hai bên má. Bác sĩ tâm lý cố gắng hết sức tránh nhìn vào thùng tiền vàng. Kết quả kiểm tra cho thấy cậu đã sống trong môi trường thiếu thốn thức ăn trong một thời gian dài. Tâm lý chịu áp lực lớn. Tôi khuyên cậu nên làm theo bản năng. Tin nhắn anh bạn gửi đến. Lâm Hiên, khu đất của Hoa Khôi Liễu ngày mai đấu giá. Tôi có chút suy nghĩ. Nếu có thể đấu giá được, vậy thì tôi kiếm tiền, sau này chẳng phải có thể quyên góp thêm mấy chục trường tiểu học sao? Giúp những đứa trẻ không có tiền đi học được trở lại trường. Tôi lập tức trả lời, ngày mai nhất định đi. Buổi đấu giá người đến người đi. Tôi khoác vai Đồng Cảnh Thành. Đồng Cảnh Thành vô tình quay đầu lại. Kia chẳng phải là Hoa Khôi Liễu mà cậu thích sao? Sao lại đi cùng người đàn ông khác vậy? Chỉ thấy Liễu Như Yên dẫn theo Đường Tam xuất hiện tại buổi đấu giá. Tôi hỏi hệ thống, chẳng phải chỗ này cần phải chứng minh tài chính mới được vào sao? Sao cậu ta lại vào được? Cậu từng đưa cho cô ta thiệp mời. Cô ta lấy danh nghĩa bạn gái của cậu để vào. Cô ta nhìn chằm chằm tôi hồi lâu. Vẻ oán hận và nôn nóng trên mặt dần dần tụ lại ở khóe miệng. Cuối cùng vẽ nên một nụ cười nhỏ đầy ẩn ý. Là vẻ mặt mọi thứ đều nằm trong lòng bàn tay cô ta. Cô ta có lẽ nghĩ rằng tôi xuất hiện ở đây là vì cô ta. Sau nhiều vòng tăng giá, tôi đã trả 300 triệu tệ để mua mảnh đất chưa khai thác này. Lâm tiên sinh, sau khi cậu ký hợp đồng xong, mảnh đất này sẽ là tài sản riêng của cậu. Liễu Như Yên lại thản nhiên bước tới, trên mặt mang theo vài phần kiêu ngạo. Lâm Hiên, nể tình anh đã đấu giá mảnh đất này cho tôi. Tôi tha thứ cho sự hồ đồ và tùy hứng của anh tối qua. Chỉ cần anh xin lỗi Đường Tam, tối nay tôi có thể chuyển về biệt thự ở tiếp. Mảnh đất trị giá 300 triệu tệ. Cô ta nhận lấy một cách thản nhiên, trên mặt thậm chí không có một chút cảm kích nào. Cô ta không biết rằng moi tiền từ miệng tôi ra còn khó hơn cả việc nhổ răng từ miệng tôi. Ai nói mảnh đất này là đấu giá cho cô? Liễu Như Yên trong khoảnh khắc sững người. Chỉ bằng cô mà cũng đáng giá mảnh đất 300 triệu tệ sao? Chẳng lẽ bên dưới còn rát vàng hay sao? Trong phòng đấu giá đột nhiên vang lên tiếng cười chế nhạo. Đồng Cảnh Thành kích động đến rơi nước mắt. Trời ơi, mắt cậu cuối cùng cũng khỏi bệnh rồi sao? Liễu Như Yên giống như một kẻ bị người ta xem xét, một con hề nhỏ bé, khó xử và xấu hổ, làm tan nát lòng tự trọng của một người. Cô ta trừng mắt nhìn tôi,